Rồi, xin chào các bạn. Thì hôm nay thì mình sẽ đập hộp mỗi con máy hàn chì. Thì đây là một cái chạm hàn chì. Mình sẽ bóc hàng cho các bạn xem đập hộp nữa. Thì do nhu cầu công việc thì mình cũng cần một cái chạm hàn. Nói chung là mình cũng có một số con rồi, hàn sung với hàn 60W, 40W thì mình cũng có rồi. Nên mình muốn thêm một cái chạm hàn chỉ để cho nó thuận tiện hơn. Và mình thấy con này nó phù hợp với công việc mình làm này. Đây. Đó, đây là cái vỏ ở ngoài. Cái con chạm hàn của mình có tên là Hakko 936. Đa số là được sản xuất tại Made in China. Đây thì mình mua cái combo thì nó sẽ tặng cho mình một cái thiết bị này để khi mà thiết bị làm nóng các bạn, khi mà mình cháy thì mình sẽ thay thế. Mình sẽ mua combo này. Đây cái tay hàn. Đây. Khi mà mình nó có cái này khi mà nó bị hư, nó hay bị hư cái này thì nó cho thêm một cái này để cho mình gọi là xây cua. Cái này gồm có tay hàn này, cái đế để tay hàn, không nói nhiều, đưa ra một tép luôn do nhu cầu. Đây là cái mức chỉnh nhiệt độ. Đây có cái nút nguồn. Rồi. Để xem nó hoạt động như thế nào nha. Mình sẽ cắm điện. Vô. Xong nó vô. Đó, khi mà mình hàn nóng á, cái này nóng lên nếu mà mình để như vậy. Rồi mình sẽ ghim điện cho nó. Chui này nó xài chui 3 một tay, một mất cái đầu chuyển đổi sang nữa. Do cái fix này nó phải 3 chấu, chúng ta mua thêm cái ra 2 chấu này rồi sử dụng được. Mình sẽ tiến hành thử.
Đây mình có một mạch điện, mình sẽ thử hút cái xem chỉ nó chạy ra thế nào. Bắt đầu bận rồi. Khá là ok cho các bạn. Rất là nhanh. Rồi, theo đánh giá của mình nhé, nói chung là mình mới xài cái con này thôi thì nó nóng khá là nhanh. Cây hạt khá là vừa tay. Đó. Rồi, sản phẩm khá là ok các bạn. Đây có nút điều chỉnh cái nhiệt độ. Mỏ hàn này đáng mua.